Hai các bạn, đây chính là chiếc xe ba gác của mình. Đây, chiếc xe ba gác chở hàng. Các bạn có thể nhìn thấy chiếc xe của mình đây, có phần bánh gắn máy phía trước, phần ghế ngồi cho người lái. Đây là phần buồng để chở hàng. Chúng ta sẽ cho những cái hàng hóa đây. Đấy, chúng ta hãy cho hàng hóa, lá cây, đất tùy các bạn nhé. Đây, mình đang chở rất nhiều lá cây. Đấy, mình chở lá cây khô. Chở thôi. Chúng ta đang chở cái lá cây khô rồi đi. Đấy, mình đang dùng chiếc xe ba gác của mình. Chúng ta đang đi lên đất. Chúng ta đã chở hàng lá khô đây rồi. Tại đây chúng ta sẽ cho lá khô xuống. Chúng ta sẽ cho hết lá khô xuống, sau đó chúng ta sẽ cho cái lá tươi đây, thu hoạch lá tươi nào. Đây, để vặt những lá tươi cho đây.
Các bạn ơi, vậy là mình đã hoàn thành xong chiếc xe ba gác của mình. Chiếc xe ba gác phiên bản 2. Chiếc xe ba gác của chúng ta sẽ gồm có một phần máy kéo phía trước, có bánh xe phía trước này, ghế ngồi, tay lái, chân trống. Ở đằng sau thì sẽ có một thùng hàng to. Đây chính là chiếc xe ba gác phiên bản 2. Các bạn xem clip mà thấy hay thì hãy like, share video và đăng ký kênh ủng hộ Mchapelle TV nhé. Ngoài ra các bạn muốn lắp ghép những mô hình mới lạ nào khác thì có thể để lại bình luận ngay phía dưới video này cho mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.